Tập 31. Anh ta là ai? Là khách hàng. Là bạn trai của cô ấy. Cũng là chủ nhà thứ hai ở đây. Gặp được anh ở đây đúng là hơi ngạc nhiên đó. Cậu không biết cục trưởng Liêu đã nói sao? Bây giờ tôi vô tội rồi. Không đi hỏi anh ta đi. Hỏi tôi làm gì chứ? Lưu Tứ Lục đã chết rồi mà. Lời hắn nói không tính. Này nhóc con, hồ sơ của cậu còn chưa hủy. Lúc nào tôi cũng có thể bắt cậu đó. Anh coi, không phải anh đang thừa nhận. Gã ta từng nói sao? Quen biết sao đây? Cô ấy là con gái của lão Đàm. Bây giờ tôi rất muốn biến lão Đàm từ anh em thành bố vợ của tôi. Trần Vệ, món chân vịt ngựa bách hoa đó ngon vậy thật sao? Hôm khác tôi có thể làm cho cậu ăn thử. Nhưng mà tôi nghĩ chắc gần đây Ozawa cũng luyện gần xong rồi. Cậu có thể đi thử xem. Nửa tờ thực đơn anh để lại rất thú vị đó. Cục trưởng Lưu đã nói với tôi, nó giống như ám hiệu tiếp ứng của một số người. Không biết phải không? Nếu các anh không bắt tôi, hoặc cô ấy thực sự trở thành vợ của tôi đều có thể lựa chọn không đi. Cục tướng Lưu thả anh là vì đại ca của anh. Anh ta gây áp lực cho người Nhật. Tôi không thích cục diện này. Tôi mong anh có thể tự giải quyết cho tốt. Đừng quên thân phận đầu bếp của mình. Dì ca. Trần Vệ, sau này anh không được nói những lời như vậy nữa. Anh nghe rõ chưa? Người phải có hơi thở cuộc sống, phải có máu, có thịt, có dục vọng, mới không dễ bị người khác phát hiện được. Mấy người ở Viên An không dạy cô sao? Viên An không dạy những thứ này. Viên An không dạy những thứ này. Cô về Quảng Châu rồi. Tôi dạy cho cô. Tôi về Quảng Châu không liên quan tới ai hết. Chuyện này tôi biết. Không phải cô về Quảng Châu gì mới tìm ảnh này sao? Khi nào anh dọn đi? Khi nào cô dọn đi thì lúc đó tôi dọn đi. Tôi đã nói với anh đừng lên tầng 2. Sao anh lại đi theo tôi lên? Còn nữa, nam nữ khác biệt. Sau này anh không được nói những lời như vậy nữa. Tôi muốn bảo vệ cô thôi. Tôi giúp đỡ các vị trong khả năng của tôi. Mục đích chỉ có một: giúp tôi điều tra rõ Trần Sơn Hà của hiệu thuốc Nam Lộc có thông đồng với đội du kích, cung cấp thuốc men cho bọn họ không? Đã không còn hiệu thuốc Nam Lộc rồi. Bây giờ tên gọi của nó Công ty cổ phần sản xuất thuốc Hà Sốt. Cổ Hạ Ký. Là tôi và Trần Sơn Hà hợp tác mở cửa đó. Tôi đã nói rồi, tôi không can thiệp việc làm ăn hay là buôn lậu của anh. Tôi chỉ muốn biết Trần Sơn Hạ có thông đồng với địch hay không. Theo sự hiểu biết của tôi về anh ta, anh vốn không hiểu anh ta. Anh luôn giống như một con heo ngốc bị anh ta lừa dậy. Gà không, là một con heo ngốc vô cùng thiển cận và mù quáng. Cậu nói chuyện không khách sáo gì hết. Tôi cũng không tranh luận đúng sai với cậu. Cậu quyết định đi.
Khác gì? Trị an. Trước tiên phải trị nước. Chỉ có loại bỏ triệt để lực lượng kháng Nhật, tôi mới có tạo ra một môi trường an toàn cho mọi người để làm ăn và làm giàu. Cho nên tôi chân thành khẩn cầu các vị giúp đỡ nha các anh. Được. Nói cậu nghe nha, cậu nể mặt tới đây chỗ này, vinh dự hẳn lên đó đủ nể mặt. Hôm nay tôi tới tìm cậu. Tôi muốn giới thiệu cho cậu một đê hương trong quân đội. Anh uy hiếp tôi cậu coi đó, tôi chỉ sợ cậu nghĩ vậy thôi. Chúng ta ở nơi đất khách quê người, có người nhà bạn bè giúp đỡ làm gì? Chẳng phải là chuyện tốt sao? Sao vậy, còn có ý kiến với tôi hả? Đúng là còn thật. Chiến sĩ của chúng ta liều mạng đánh chiếm địa bàn. Chúng ta liều mạng xây dựng trật tự, bị đám thương nhân các anh phá hoại hết rồi. Anh tôi, chúng ta vốn là những lựa chọn tốt nhất để thống trị bọn họ, nhưng bây giờ anh lại bị bọn họ lợi dụng. Tôi coi chừng Trần Sơn Hạ rất nghiêm ngặt. Giở trò với mí mắt của tôi là không thể nào. Vậy ý của anh nói là tôi sai không phải? Này không phải, là tôi sai được chưa? Ngàn sai dạng sai đều là lỗi của tôi. Vậy để tôi tự phạt một ly. Hôm nay chúng ta thuần túy là tiệc đồng hương. Tán gẫu nói chuyện thôi, đừng nổi nóng có được không? Đám thương nhân các anh chỉ có tiền trong mắt. Bao giờ mới hiểu được nỗi khổ của đế quốc đây? Thúc đẩy học tiếng Nhật trong các trường, bày bán hàng hóa Nhật Bản trong cửa hàng. Tôi còn muốn quảng bá âm nhạc, kịch và thơ ca của Nhật Bản chúng ta. Chỉ có để văn hóa của chúng ta che phủ hoàn toàn văn hóa của bọn họ, mới có thể khiến trong lòng mỗi người bọn họ đều khắc dấu ấn của người Nhật Bản chúng ta. Nhưng giờ thì sao? Tất cả nỗ lực của tôi đều sắp bị mùi tiền của các anh phá hoại rồi. Không nói nữa, đều ở trong rượu. Là rượu sake. Vũ Chính Tông ở quê nhà có thể giải nỗi nhớ quê. Kính cậu. Vũ Chính Tông này cũng là các anh buôn lậu vào, phải không? Lúc nào cậu muốn uống thì cứ lên tiếng, đừng khách khí. Bảo đảm đủ rượu. Ở Nhật tôi chưa từng uống Vũ Chính Tông. Cả đời này tôi uống nhiều nhất là rượu lâu năm của Thượng Hải và ngọc băng thiêu của Quảng Đông. Tôi mới là người đánh mất truyền thừa văn hóa. Cho nên đám thương nhân các anh đó nhất định phải xứng đáng với sự hy sinh của chúng tôi. Được. Chúng ta đều đang dùng cách riêng của mình dốc sức vì đế quốc, chỉ có anh. Vậy không phải sao? Tôi làm ăn kiếm tiền không phải cuối cùng được trở về Nhật Bản hay sao? Hơn nữa tôi sưu tầm rất nhiều sách y, đơn thuốc gì đó ở Trung Quốc, còn có thiết bị y tế gì đó. Đây mới là thứ quý giá nhất của Trung Quốc. Một khi vận chuyển những thứ này về Nhật Bản, có thể nâng cao trình độ y dược của Nhật Bản. Tới lúc đó đồng bào của chúng ta khám bệnh gì cũng nắm chắc trong tay rồi. Anh còn hiểu chị sao tôi coi cậu đó? Đây là nhận thức chung của đồng nghiệp giới y dược. Chúng tôi dạy thì bọn họ đã sớm, tôi nói cho cậu nghe, trả nhận hết vào bạn bè trong quân đội rồi. Lúc tôi tới Quảng Châu là tới trễ rồi đó, không kịp chuyến. Khi đó quân đội đã không tiện tới cửa nữa. Nhưng mà hiến binh có năng lực này các cậu được mà phải. Đúng là đội hiến binh có thể vào bất cứ một cánh cửa lớn nào mà không bị ngăn cản. Nhưng vấn đề là sao tôi phải giúp anh? Cậu giúp tôi. Đế quốc tôi ghi nhớ cậu, anh dựa vào cái gì chào? Cậu nhớ cậu quá. Cậu có khỏe không? Nói tiếng Trung đi, cậu khỏe không? Mời cậu ngồi.
Báo cáo đại tá, Nguyễn Phi Chu thuộc đội hiến binh quân đội Hoa Nam. Báo cáo tôi tới trễ rồi. Rồi nhiều việc quá. Uống rượu trước rồi hãy nói chuyện công việc. Mời. Hôm nay đều là tụ họp đồng hương. Trên đừng khách sáo dạ. Nguyễn Phi Chu. Rồi đang nói gì? Tiếp tục đi. Cậu, hai đứa con đang cãi nhau. À không phải chúng tôi đang cãi nhau đâu. Chúng tôi đang chỉ trao đổi ý kiến. Gì, chứ cậu gọi đây là trao đổi ý kiến sao? Vẫn luôn là cậu nói tôi nói gì mà tôi không quan tâm tới lợi ích của Đại Nhật Bản, chỉ muốn bản thân mình kiếm tiền. Còn có cậu ta nói cậu ta chưa từng uống rượu chính tông. Đây là có ý gì? Đây là nhắm vào con sao không? Chúng tôi chỉ đang thảo luận thôi về việc sưu tầm sách y của Trung Quốc và chuyện đường thuốc. Tôi cho rằng chuyện này có lợi cho đế quốc. Chúng ta đội chiến binh, chúng tôi có thể giúp đỡ. Cậu nói xem, con là thương nhân, không phải con còn phải làm ăn hay sao? Cậu ta trách con. Cậu ta nói con không nên làm ăn với người Trung Quốc. Tôi nói thử xem, vậy là làm lớn chuyện rồi. Con nói một người tên là Trần Xuân Hạ sao dạ phải? Nguyễn Phi Chu nhắc nhở con có lý do. Hợp tác với người Trung Quốc là phải có chừng mực, không thể để cho bọn họ dắt mũi được. Chúng ta phải nắm quyền chủ động. Về mặt này con còn thiếu sót. Cậu con không thích làm vậy. Cậu hiểu con mà kẻ địch có thể dùng. Chỉ xem con dùng ra sao thôi. Chúng ta là người chiến thắng. Người chiến thắng có thể định ra quy tắc. Tôi nghĩ vừa rồi Nguyễn Phi Chu nhắc nhở con, có lẽ là cũng vì điểm này. Dạ phải, tôi chính là có ý này đó. Cái gì là người chiến thắng? Chính là phải có tâm thái tự tin. Giống như bình thường tôi làm nghiên cứu. Chúng ta biết rõ đây là vi khuẩn gây chết người, nhưng mà chúng ta không hề sợ hãi. Chúng ta phải nghiên cứu nó để nó được chúng ta sử dụng. Đây chính là tâm thái tự tin. Có tâm thái như vậy rồi mới có thể suy xét kỹ xảo và thủ đoạn. Tôi sẽ phối hợp với Tam Quốc Hữu Hiển, cùng nhau giao lưu và xử lý quan hệ với người Trung Quốc. Hôm nay tôi có cảm xúc. Hai người tiếp tục nói chuyện đi. Hôm nay tôi tới là để uống rượu. Cạn ly. Cạn ly. Viện trợ kháng chiến cho các nơi trên thế giới khuyên tặng. Trần thuyền từng thuyền được vận chuyển tới đây, lại từ đây phân phát cho các cấp đơn vị chiến đấu chúng. Cho nhận xong vật tư. Tối nay liền quay về tiền tuyến rồi. Đoạn đường phía sau có lẽ sẽ có chút nguy hiểm. Các cô không cần phải đi theo. Nhưng mà cô yên tâm đi, mọi chuyện đều đã sắp xếp xong. Các cô lên chuyến tàu này đi Hồng Kông. Đi Hồng Kông sao? Phải. Nơi đó an toàn. Hát kịch cũng sẽ có người nghe. Kháng chiến thắng lợi rồi. Các cô lại quay về. Cảm ơn. Nếu có thể gặp được người mà cô nói, tôi sẽ báo tung tích của cô cho anh ta. Thật sự, có người này sao? Đương nhiên. Anh ấy là sư huynh của tôi, tên là Kim Huệ Dinh. Kim Huệ Dinh. Được, tôi nhớ rồi. Thật ra đối với người của Đảng Cộng sản, cháu vẫn luôn rất tò mò. Đã từng có cơ hội tham quan Đại học Chính trị Quân sự Kháng Nhật Diên An. Với lại sau đó có thay đổi, không thể đi được. Lần này có thể đồng hành một đoạn đường cùng với người nhà của đảng viên Cộng sản, cũng coi như bù đắp núi tuyết. Cũng cảm ơn các anh luôn chăm sóc dọc đường, đồng hành với những anh hùng kháng Nhật. Cái anh hùng kháng Nhật biểu diễn là vinh hạnh của chúng tôi. Công việc bận rộn, không tiễn cô lên tàu được. Từ biệt tại đây. Mặt trời chói chang, cô nên đeo găng tay đi. Hôm nay mới đổi đó. Tặng cho cô. Cảm ơn. Nhưng người tôi không mang gì, cũng không có gì để tặng cho anh. Không cần đâu, như vậy là tốt nhất rồi.
Cảm ơn. Hẹn gặp lại. Hay. Hay quá. Hay lắm. Cô ấy diễn hay thiệt đó. Hay quá. Tôi rất thích cô ấy. Hay. Diễn hay lắm. Vô cùng cảm ơn màn biểu diễn xuất sắc của cô Tiểu Hồng Miên. Kẻ xa xứ, mong ngóng tiếng quê hương đã lâu. Tuy chúng ta ở Hồng Kông, lòng yêu nước lại nồng nàn hơn. Từ khi kháng chiến chống Nhật bắt đầu, mọi người đều hăng hái, quyên tiền quyên vật dụng. Nhớ lúc quân Nhật xâm phạm Quảng Châu, chúng tôi còn quyên góp một chiếc máy bay nữa đó. Đóng góp chút sức mọn. Cho dù không phải là quyên góp của tổ chức, mọi người chỉ là kiếm được chút tiền, định gửi về quê hương. Cá nhân làm sao để quyên góp? Dùng thư kiều hối. Thư kiều hối là... Thư kiều hối chính là một cách mọi người gửi tiền về quê hương. Rất đáng tin. Có dịp sẽ dẫn cô đi gặp nha. Được, cảm ơn chị Tẩy. Rồi, chào. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ kháng chiến. Cảm ơn, chào. Nóng quá. Tôi đi xem có nước đá hay không. Nghe nói quân nhân Trung Quốc kháng Nhật này tên là Từ Thế Đạt. Từ Thế Đạt sao? Phải, anh ta không phải là anh hùng kháng Nhật sao? Người Nhật cũng quá tàn nhẫn rồi. Bị người Nhật bắt được rồi. Anh dũng bất khuất bị bắn chết rồi. Trông thật là đáng tiếc. Phải đó, quá tàn nhẫn. Nắng chói chang. Cô nên đeo găng tay đi. Hôm nay mới thay đó. Tặng cho cô. Anh ấy là trưởng quan của chúng ta, cũng là anh trai của chúng ta. Cứ để anh ấy ở đây. Ngắm hoa nở hoa tàn, nghe tiếng chim hót, tiếng côn trùng. Tôi quyết định, từ nay về sau, gánh hát trích tinh thái niên hồng miên của chúng ta với diễn kịch kháng chiến, dùng giới diễn của chúng ta tuyên truyền kháng Nhật, thức tỉnh ý thức phản kháng xâm lược của dân chúng. Mà sân khấu kịch chính là chiến trường của chúng ta. Gánh hát của chúng ta, mỗi người đều là chiến sĩ. Thư gửi đến từ đường Bồng Lai, Trần Hải, Sáng Đầu, giao cho cha mẹ. Ngoài ra, gửi 11 đô la Hồng Kông. Con Lý Quảng Sa cùng giờ gửi. Có đúng không? Đúng. Khách đường thủy phải một lát nữa mới tới. Hai người đây là muốn đợi một chút. Nhìn anh ấy đi hay sao? Dạ phải. Được, vậy hai người chờ một bên đi. Cháu còn phải tiếp đón khách khác nữa. Được rồi, vậy làm phiền ông được rồi. Xin chào, xin chào. Hai vị đây nhìn rất lạ. Mới tới Hồng Kông sao? Chúng tôi là diễn viên hát kịch Hồng Kông biểu diễn. Nghe nói ông là người Triều Sáng, mang cho ông một chút trà Phượng Hoàng, trân tùng của Triều Châu. Có lòng rồi. Lâu rồi không ngửi thấy mùi quê hương. Cảm ơn nha.
Các cô lại có thư muốn gửi sao? Tôi muốn quyên góp cho kháng Nhật. Quyên góp cho nơi nào? Phía trên có rất nhiều cơ quan kháng chiến. Các cô phải nói cho tôi biết quyên góp ở đâu. Người khác quyên góp lên đâu? Chúng tôi gửi cho tiền tuyến ủng hộ kháng Nhật. Từ 3 năm trước bắt đầu quyên góp. Lúc vừa kêu gọi quyên góp liền quyên góp rồi. Đầu năm 1938 chúng tôi quyên góp cho văn phòng Bắc Lộ quân vụ Hán. Cũng không quyên góp bao nhiêu vốn là muốn gửi về nhà. Liền không gửi được, nhưng cha mẹ đều không oán trách. Sau đó chúng tôi nhận được thư của Bắc Lộ quân, nói là đã nhận được tiền quyên góp, là một vị tên là Chu Ân Lai viết phải đó. Sao lại quyên góp cho Bắc Lộ quân? Nghe nói Bắc Lộ quân, kháng Nhật trên báo cũng nói như vậy. Thì chắc là thật rồi. Cô nghĩ kỹ chưa muốn quyên góp cho ai? Tôi muốn quyên góp cho Đại học Chính trị Quân sự. Kháng Nhật gửi tới được không? Rồi có người quyên góp cho nơi này. Chỉ cần nó vẫn còn bất kể là chân trời góc biển, nhất định là có thể gửi được thư. Tới lúc đó sẽ có thư phản hồi để tra xét. Trực vậy làm phiền rồi. Thư tới Đại học Chính trị Quân sự Khánh Nhật. Hiệu trưởng đích thân nhận. Ngoài ra gửi đô Hồng Kông 1.000 đô Hồng Kông. Khí phách thiệt đó. Tên là tướng lĩnh Khánh Chiến Nam Từ Thế Đạt. Được rồi. Hồng Kông có hơn 30 tiệm thư tín. Rất lợi Đức Thái Trí Tường Tính Phu. Còn có các chi nhánh của tiệm thư tín các nước Nam Dương. Khách đường thủy định kỳ sẽ từ các tiệm thư lấy thư, đi đường thủy đưa về quê hương. Nhiều thì là 10 mấy ngày, còn ít thì 5-3 ngày liền nhận được thư phản hồi. Thỉnh thoảng các cô có thể tới để hỏi xem. Cảm ơn. Trần Lập Hạ lấy danh nghĩa của tướng lĩnh kháng chiến Từ Thế Đạt đã hy sinh, quyên góp cho Đại học Chính trị Quân sự Kháng Nhật. Là gì anh ta đã từng nói. Anh ta tiếc nuối vì không thể đến tham quan trường đại học này. Đi thông thả trong mắt của Trần Lập Hạ, anh ta cũng như Kim Huệ Chinh đều là nam tử Hán dũng cảm kháng chiến. Cô dùng cách thức này để bù đắp tiếc nuối cho anh ta. Mộ của Từ Liên Trọng tiên sư. Sơn Hạ, gần đây tôi nhận được tin tức đáng tin cậy. Tam Quốc Hữu Hỷ dẫn theo đội hiến binh Nhật Bản, đoàn y quán và hiệu thuốc trong nội thành Quảng Châu, bắt rất nhiều người để mà thu 10 sách và những bí phương. Nếu mặc cho chúng tùy ý làm bậy, sẽ là họa diệt vong đối với Trung y dược lĩnh Nam của chúng ta. Cho nên tôi có một thỉnh cầu với cậu. Ông yên tâm, mấy sách y đó của ông tôi còn thì sách còn, không còn thì sách vẫn còn. Nếu cậu có thể bảo vệ tốt đương nhiên càng tốt. Điều tôi nói không phải điều này Sơn Hà. Trước đây tôi cũng đã nói với cậu rất nhiều tri thức. Trung y dược chia ra quân thần tá sướng. Cho dù là chúng ta đặt đơn thuốc và thuốc trước mặt người Nhật, thì bọn chúng cũng sẽ không biết có thể trị bệnh gì. Vậy ý của ông là sao đây? Tôi nói là người nào? Bác sĩ và dược sĩ chỉ cần bảo vệ những người này, thì đồ vật tổ tiên để lại cho chúng ta sẽ bảo vệ được thôi. Nhất định sẽ không bị mai một bọn họ bị giam ở đâu. Theo như thông tin đáng tin cậy, những bác sĩ và dược sĩ đó bị giam giữ ở nhà tù Đàm Thạch Đầu. Tổ chức quyết định qua quan hệ với cậu và Tam Quốc Hữu Hiển, nghĩ hết mọi cách để cứu bọn họ ra. Không chỉ là vì ông, còn có ông cụ Từ Liên Trọng và cả những người đã chết. Tôi nhận chuyện này. Cô cũng rót đi. Rào cản Ly Anh Tam Quốc. Ai đó Trần Xuân Hạ sao? Nửa đêm anh tới làm gì? Y quán của nhà họ Lan.
bị đội hiến binh Nhật Bản khám nhà chiều nay. Người ta tới tìm tôi, nói là sách y gia truyền rơi vào tay của anh. Sao vậy, anh quen sao? Nhà họ Lan là hội viên của Hội Xuất tiến Y học Đại Đông á. Về tình về lý, về công về tư thì tôi phải lo. Anh đừng nói với tôi là anh đã quăng hỏi Xuất tiến này ra sau đầu rồi nha. Lúc trước tôi tốn bao nhiêu công sức mới đưa họ vào được. Không quên anh không thể trốn tôi. Hay là anh cũng đưa sách y của nhà họ Lan cho tôi. Mở mang kiến thức đi. Dù sao thì bình thường mấy thứ này cũng giấu không cho người ta xem. Những hiệu thuốc này tôi quen rất nhiều. Thật không ngờ bảo bối của họ đều rơi vào tay của anh. Đó là tôi dùng sự chân thành làm họ cảm động. Bán cho tôi làm sao được đây? Dùng tâm. Đứng yên đó, đứng yên. Đứng yên đó, mấy người làm gì, mau đứng yên đó, ra ngoài đi, nhanh lên. Tôi đã chào hỏi trước với đội hiến binh rồi. Lúc họ lại đi khám xét y quán, tôi nhất định phải đi theo. Nếu không anh có thể bảo vệ những bảo bối này sao? Một đám người thô lỗ. Sách y quý giá như vậy để ở chỗ bọn chúng làm chứng cứ, không phải là bị hủy hoại rồi sao? Em bảo vệ tốt thiệt đó. Sưu tầm sách y trong thiên hạ là ước mơ từ nhỏ của tâm nguyện cả đời của tôi. Mấy quyển sách này liền đặt ở đây. Anh chẳng cần làm gì hết, chỉ xem thôi. Sướng quá rồi còn gì. Chỉ điểm này thôi chúng ta đã cùng chung chí hướng rồi. Không dám nhận đâu. Không phải nhưng mà 1.200 cuốn sách y của Từ Nam Lộc đều ở chỗ của anh phải không? Lần trước ông ấy tới chỗ của anh đòi. Anh không chịu cho ông ấy còn đánh nhau một trận nữa, cho nên mới nói không dám nhận bừa đó. Nếu những quyển sách đó nằm trong tay của Từ Nam Lộc, có lẽ đã lấy mạng cô ấy rồi. Ví dụ như anh để đội hiến binh làm những chuyện này. Người nhờ các anh đánh đến. Có một số người Trung Quốc muốn liều mạng với các anh. Có một số người muốn sống sót, ví dụ như tôi. Không chỉ bản thân mình muốn sống, tôi còn muốn tìm cách giúp người bên cạnh tôi sống sót. Chuyện này có gì là sai? Được rồi, tôi không nói chuyện phím này với anh nữa. Tôi chỉ muốn hỏi anh thôi. Anh định làm sao mà bảo vệ những sách y anh thu 10 được đây? Chuyện đó không cần anh phải bận tâm. Chờ tôi thu 10 y sách vận chuyển về Nhật Bản. Trung Quốc cổ đại có tàng thư các. Anh biết tại sao bọn họ lại bỏ ra nhiều tiền nuôi những người chép sách hay không? Những sách anh thu 10 được ở trong đó có bản chép tay, có bản phục khắc, còn có sách rách. Anh phải tìm một người hiểu biết để cho bọn họ chép lại. Chữ viết thì phải ngay ngắn, hình thức thì phải thống nhất, còn phải kiểm tra thiếu sót bổ sung, chỗ cần phải có ghi chú. Điều quan trọng nhất, trên bìa sách này phải có tên Tam Quốc Hữu Hỷ Cung Lục. Như vậy mới gọi là người trong nghề. Anh nói vậy là nhắc nhở tôi rồi. Dược Trung Quốc chú trọng quân thần tái xứng, coi trọng chính là phối hợp. Thuốc liên quan tới mạch nào? Có một số thuốc trị tâm can tỳ phế thận, có một số thuốc quy nội khoa, có một số thuốc quy ngoại khoa, có một số quy nam khoa, một số quy nữ khoa. Anh phải phân loại rõ ràng. Chưa hết. Vừa rồi tôi nhìn thấy 2 cuốn sách. Đây là của 2 hiệu thuốc khác nhau. 2 cuốn này hoàn toàn khác nhau. Dược liệu trên đơn thuốc này cơ bản là cũng giống nhau. Nhưng mà tại sao cái này thì lại trị tim, còn cái này lại bảo vệ thận? Quy trình chế biến khác nhau. Như vậy anh Tam Quốc, tôi lấy dược liệu trong này đến cho anh. Anh xem anh có thể làm ra không? Chắc chắn là tôi không làm ra được. Nhưng chẳng phải còn có anh sao? Quá trình chiến thiên biến vạn hóa
Có một số dược liệu cần phơi, một số dược liệu cần ngâm. Một số cần xào, một số cần sắc. Quy trình chế biến khác nhau, hiệu quả thuốc liền khác nhau. Mánh khóe trong đó anh không biết, tôi cũng không biết. Vậy thì ai biết? Là những người anh để đội hiến binh bắt đi đó. Bọn họ đều biết đó là bảo bối của tổ tiên. Kể lại cho bọn họ. Nửa đêm anh ở đây vòng tới vòng lui. Không phải là muốn tôi thả bọn họ ra sao phải? Còn có tác dụng hơn giết. Người nhà các anh đàm phán không được. Cho tôi đi đàm phán. Tôi là người Trung Quốc. Tôi biết bọn họ muốn cái gì, cũng biết bọn họ sợ cái gì. Là tôi lấy được những bí phương này rồi, làm ra thuốc rồi. Còn có tác dụng hơn việc anh bày ra ở đây. Được thôi. Với đội hiến binh tôi có thể đi đàm phán. Nhưng mà vậy, nếu như anh không lấy được bí phương thì phải bắt hết về. Một lời đã định. Phải tìm một người hiểu biết chép sách. Người hiểu biết này không rẻ để tôi chép. Nhưng mà có một điều, phải cho tôi những bản gốc này đã. Không có công nhân dược nào hiểu biết hơn tôi. Anh chép lại hết rồi, bản gốc này còn có tác dụng gì? Đó là đồ vật tổ tiên để lại. Không chỉ là để lại cho người Trung Quốc, mà là để lại cho mọi người trên đời. Sau này tôi lấy được những quyển sách này, tôi lấy được bí phương, tôi làm ra thuốc. Không chỉ muốn bán cho người Trung Quốc, mà còn phải bán cho người Nhật. Cái anh còn có người nước ngoài nữa. Chúng ta cùng bán cho người nước ngoài. Không có anh, những chuyện này tôi làm không có được. Tam Quốc hữu hỷ dẫn theo đội hiến binh Nhật Bản, cướp y quán và hiệu thuốc trong thành Quảng Châu, bắt rất nhiều người thu 10 sách y và bí phương. Nếu mặc cho bọn họ tùy ý làm bậy, vậy sẽ là họa diệt vong đối với y dược lĩnh Nam của chúng ta. Tổ chức quyết định thông qua quan hệ giữa cậu và Tam Quốc hữu hỷ, nghĩ hết mọi cách để có thể cứu họ ra. Tuy Tam Quốc hữu hỷ không phải người trong nghề, nhưng hắn ta có thể tìm người trong nghề. Nhất định sẽ đối chiếu, không thể cố ý chép sai. Những sách y này chúng ta phải giữ lại cho những đời sau tra cứu. Đây là tổ tiên để lại cho chúng ta, không thể đánh mất. Tôi liền giở trò trong mực. Chữ viết sẽ càng ngày càng nhạt. Qua một thời gian có lẽ sẽ biến thành giấy trắng. Cho dù không biến thành giấy trắng, nó cũng không hoàn chỉnh. Tôi còn sách, còn tôi không còn sách vẫn còn. Ôi trời, bạn của tôi, anh lại lấy nhiều sách như vậy. Một cái két sắt này không chứa hết. Vậy thì phải làm phiền anh giúp tôi mở thêm một cái. Anh nói xem, người ta mở két sắt, ở chỗ chúng tôi đều cất vàng bạc, trữ trang cổ phiếu chứng khoán. Chỉ có anh cất sách thôi. Đối với tôi mà nói, đây đều là bảo bối. Là bảo bối để lại cho người Trung Quốc. Tìm tôi qua đây có chuyện gì không? Hôm nay tôi muốn mời anh đến làm một chuyện đàng hoàng. Chuyện gì vậy? Tôi muốn gom món Quảng Đông lại, biên soạn một quyển thực đơn theo giá cả, mà kết hợp lại, anh thấy sao? Cậu nói xem trước đã. Sao lại muốn cùng tôi biên soạn? Tôi cảm thấy cùng anh biên soạn tương đối thú vị. Nói trước sau này, chúng ta mỗi lần gặp mặt liền thảo luận một món ăn. Phải chọn ra món có thể đại diện cho lĩnh Nam nhất. Nhưng phải ngon, phải có cảm giác lịch sử, còn phải sáng tạo, còn phải thuần túy, không thể giống như món Tây của Thái Bình quán. Món Quảng Đông này vốn dĩ kết hợp đa dạng, cũng phải dung hợp có lý và thú vị. Được rồi. Hợp tác vui vẻ. Nào, mời, cảm ơn. Đây là thư phản hồi quyên góp của các cô. Nhanh vậy đã tới rồi sao toàn bộ?
Nhờ những khách đường thủy này đó đi đường ngày đêm, cho nên nhanh lắm. Kính gửi tướng lĩnh kháng chiến, lĩnh Nam từ Thế Đạt tiên sinh. Nay đã nhận được 1.000 đô la Hồng Kông. Tiên sinh quyên góp cho Đại học Chính trị Quân sự kháng Nhật. Sẽ tuân mệnh chuyển giao cho ban giám hiệu trường. Lòng nhiệt thành yêu nước của tiên sinh trong việc quan bồi dưỡng nhân tài kháng chiến cho Tổ quốc thật đáng khâm phục. Từ khi kháng chiến bắt đầu, chúng tôi đã nhận được sự ủng hộ vật chất và tinh thần từ mọi người trong và ngoài nước, khiến trường ngày càng phát triển, đào tạo hàng ngàn cán bộ kháng chiến ra tiền tuyến. Trường luôn giữ vững phương châm đoàn kết, khẩn trương nghiêm túc và sôi nổi, hoan nghênh nhân tài nước ngoài đến học tập, trân trọng vì sự nghiệp giải phóng dân tộc. Tiền quyên góp cho Bắc Lộ quân đều giao cho văn phòng của họ rồi. Thư của chúng tôi nhờ khách đường thủy bôn ba bốn biển, giao tiền bạc từng chậm trễ sơ suất, càng không chiếm dụng hay là lạc mất. Không có gì, chỉ có 2 chữ tin tưởng mà thôi. Cảm ơn. Đây, nếm thử bánh đào đỏ mà tôi làm đi. Có người khó hiểu, chúng ta rời xa quê hương, chịu quyên góp. Thật ra thì đều là vì hương vị quê hương này thôi. Hết cách rồi. Ở đây không có nguyên liệu thay thế. Một phương thủy thổ nuôi một phương người. Chỉ tiếc tôi muốn ăn nhất là khoai môn pha lê. Tôi không biết làm. Đó là dùng thịt lợn làm món ngọt, phải chuẩn bị trước mấy ngày. Trước đây bến tàu Tam Giác Triều Châu kiệm Thiên Phách Tiểu Gia, tới đó lúc nào cũng có thể ăn. Vừa giờ Triều Châu xuống thuyền đều phải tới đó ăn một dĩa. Giờ cũng không biết là tiệm đó còn ở đó hay không. Nhất định sẽ còn được ăn trấn đoàn trấn đoàn. Sao vậy cô xem này trấn đoàn? Tôi muốn về Quảng Châu ngay lập tức. Ông có cách nào không? Trên báo có chuyện gì sao? Sư huynh của tôi có chuyện rồi, tôi muốn tìm anh ấy. Bây giờ có thuyền về Quảng Châu không? Anh Phương đưa thư đôi khi cũng đưa người, nhưng mà phải thêm chút tiền đó được. Anh Phương khi nào chúng ta có thể đi? Tôi tên Đường Lai Tây, người Tây Quan Quảng Phủ. Tổ tiên làm ăn thất bại, còn có một người anh trai. Nói vậy đúng không? Vậy chú Tường, giấy phép và danh sách nghệ sĩ gánh hát, chứng nhận biểu diễn, hợp đồng giới diện, còn có giấy tờ của mọi người đều do cho chú bảo quản. Được yên tâm đi trấn đoàn. Buổi biểu diễn gây quỹ kháng chiến bị đẩy lên sớm rồi. Đẩy lên ngày 2 ngày nữa. Số buổi biểu chia cho chúng ta là 1 ngày 1 buổi, tổng cộng diễn liền 7 ngày. Anh Phương, 2 ngày nữa về tới Quảng Châu không kịp. Vậy hay là gánh hát chúng ta rút lui, rút khỏi biểu diễn kháng chiến. Sư huynh sẽ không chịu đâu. Xin lỗi anh Phương, tôi không đi nữa. Không thể trả lại hết tiền đâu. Đã mua giấy tờ và vé tàu cho cô rồi. Cứ theo quy tắc của cô mà làm lỡ hành trình của cô rồi. Sư huynh, em không thể đi tìm anh rồi. Không biết bây giờ anh có ổn hay không? Cô nên quyên góp nhiều tiền một chút, cũng tránh cho bọn họ phải đi đổi tiền. Cho tiền không thể hiện thành ý của tôi. Bọn họ có thể giữ lại tặng thưởng cho công thần. Có lý. Hay, diễn hay lắm. Hay quá. Cô ấy diễn quá hay rồi. Còn hay hơn lần trước mà chúng ta xem nữa. Cậu Giang, dáng lập hạ đẹp quá. Quốc nạn lâm đầu. Gánh hát này không tệ. Tôi định bỏ tiền ra ủng hộ bọn họ. Thật sao? Thật đó, tốt quá rồi. Tôi làm chủ trì. Tôi muốn biến họ thành đoàn kịch tốt nhất toàn Hồng Kông. Đoàn kịch kháng Nhật. Trước đó
Vậy cô hẹn gặp cô ấy đi, nói chuyện kỹ với cô ấy. Không thành vấn đề. Tối nay phải mời tất cả phóng viên tới. Tôi muốn mời bọn họ viết bài đăng ảnh hết lòng lăng xê Lương Hồng Ngọc này. Tôi muốn ngày mai trên tất cả báo chí Hồng Kông đều có cô ấy. Hay. Hay quá.